đại nhất lịch sử Euro, Ronaldo chỉ xếp thứ 4. Tạp chí 442 bầu chọn 10 cái tên xuất sắc nhất trong lịch sử các vòng chung kết Euro. Cristiano Ronaldo, Bồ Đào Nha là cầu thủ duy nhất còn đang thi đấu góp mặt trong danh sách 10 cái tên vĩ đại nhất Euro. Trong bản danh sách của tạp chí 442, đội tuyển Tây Ban Nha có tới 4 cái tên xuất hiện trong top 10. 1. Xavi, Tây Ban Nha. Xavi là linh hồn trong lối chơi của Tây Ban Nha trong kỷ nguyên vàng của đội tuyển từ năm 2008 đến 2012. Xavi được bầu chọn làm cầu thủ hay nhất Euro 2008, tiếp tục trở thành thủ lĩnh tuyến giữa của La Roja vào năm 2012. Tây Ban Nha là đội tuyển duy nhất trong lịch sử từng bảo vệ thành công chức vô địch Euro 2008 và 2012. Xavi cũng trở thành cầu thủ đầu tiên kiến tạo ở 2 trận chung kết Euro liên tiếp. Tiền vệ tài hoa Tây Ban Nha được trang 442 bầu chọn là cầu thủ xuất sắc nhất lịch sử giải đấu. 2. Andrés Iniesta, Tây Ban Nha. Nếu Xavi là cầu thủ hay nhất Euro 2008, người đồng nghiệp của anh ở cả cấp độ đội tuyển và câu lạc bộ, Andrés Iniesta chính là cầu thủ xuất sắc nhất Euro 2012. Chỉ 2 năm sau khi ghi bàn thắng quyết định giúp Tây Ban Nha vô địch World Cup, Iniesta tiếp tục tỏa sáng rực rỡ tại kỳ Euro với 2 kiến tạo. Xuyên suốt cả giải, Iniesta chỉ không ra sân 22 phút sau 6 trận đấu, đã đầy đủ 120 phút trong chiến thắng trước Bồ Đào Nha tại bán kết và 86 phút trong thắng lợi 4-0 trước Italy tại chung kết. 3. Zinedine Zidane, Pháp. Zinedine Zidane là nhân tố quan trọng nhất trong đội hình Pháp vô địch World Cup 98. 2 năm sau, Zidane tiếp tục tỏa sáng để đem về chức vô địch Euro 2000. Cựu tiền vệ Real Madrid thi đấu tổng cộng 4 kỳ Euro, nhưng có lẽ giải đấu tại Bỉ và Hà Lan là nơi lưu giữ những ký ức đẹp nhất của Zidane tại giải đấu này. Danh thủ người Pháp ghi 2 bàn tại giải năm đó, cùng Pháp tiến một mạch tới trận chung kết và giành ngôi vô địch sau khi đánh bại Italy. Les Bleus ngày đó cũng trở thành đội đầu tiên kể từ Tây Đức năm 1974 giữ cả ngôi vương World Cup và Euro trong cùng một thời điểm. 4. Cristiano Ronaldo, Bồ Đào Nha. Cristiano Ronaldo có màn ra mắt đội tuyển vào năm 2003. Trước khi giúp Bồ Đào Nha tiến tới trận chung kết Euro 2004 trên sân nhà thua Hy Lạp ở chung kết. 12 năm sau, Ronaldo nâng cao chức cúp vô địch Euro 2016 sau khi đánh bại chủ nhà Pháp trong trận đấu diễn ra tại Paris. Với đăng ký Euro từng góp mặt chưa tính Euro 2024, Ronaldo là cầu thủ có nhiều lần ra sân nhất 25 trận và có nhiều bàn thắng nhất 14 bàn trong lịch sử giải đấu. Tiền đạo Anas cũng là vua phá lưới tại Euro 2020. Nếu vô địch giải đấu sắp tới tại Đức, Cristiano sẽ là cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử Euro. 5. Iker Casillas, Tây Ban Nha. Iker Casillas là người đeo băng đội trưởng trong thời kỳ vàng của bóng đá Tây Ban Nha 2008 đến 2012. Cựu thủ thành Real Madrid là vị trí không thể xâm phạm trong khung gỗ La Roja xuyên suốt giai đoạn đội tuyển vô địch World Cup 2010 và 2 lần vô địch Euro liên tiếp 2008 và 2012. Casillas giữ sạch lưới ở cả 2 trận chung kết Cúp châu Âu mà anh từng tham dự. Tại Euro 2012, Casillas cũng giữ sạch lưới tới 5 trên 7 trận bắt chính. Tại Euro 2008, Casillas cũng góp công lớn giúp Tây Ban Nha vượt qua Italy ở tứ kết bằng 2 lần cản phá và để thành công. 6. Michel Platini, Pháp. Michel Platini là một trong những cầu thủ xuất sắc nhất thế giới ở vào những thập niên 1980. Tiền vệ người Pháp cũng giúp Les Bleus giành danh hiệu lớn đầu tiên trong lịch sử, đội tuyển bằng chức vô địch Euro 1984. Trong giải đấu năm đó, Platini ghi tới 9 trên tổng số 14 bàn thắng của cả đội tuyển. Trong đó có cú hat-trick vào lưới tuyển Bỉ và bàn thắng mở điểm trong trận chung kết với Tây Ban Nha. Platini trở thành vua phá lưới của giải đấu và đương nhiên được bầu chọn làm cầu thủ xuất sắc nhất giải. 7. Marco van Basten, Hà Lan. Tiền đạo Marco van Basten nổi danh nhờ thành công tại Ajax và AC Milan trong những năm cuối thập niên 80 và đầu thập niên 1990. Bất chấp mọi vinh quang ở các câu lạc bộ, người hâm mộ có lẽ sẽ luôn chỉ nhớ về một khoảnh khắc của Van Basten trong màu áo cam. Và vô lên tận sâu ở trận chung kết Euro 1988 và lưới đội tuyển Liên bang Xô Viết được mệnh danh là bàn thắng đẹp nhất lịch sử cúp châu Âu. Bàn thắng này của Van Basten cũng giúp Hà Lan giành danh hiệu lớn đầu tiên trong lịch sử đội tuyển. Với cá nhân chân sút sinh năm 1964, anh trở thành chủ nhân danh hiệu vua phá lưới năm đó với 5 pha lập công. 8. Fernando Torres, Tây Ban Nha. Bàn thắng của Fernando Torres vào lưới tuyển Đức tại chung kết Euro 2008 đã chấm dứt cơn khát kéo dài hàng thập kỷ của đội tuyển Tây Ban Nha. Dù đánh mất vị trí đá chính vào tay David Villa tại Euro 2012, Torres vẫn trở thành đồng sở hữu danh hiệu vua phá lưới với 3 bàn thắng, trong đó có một bàn tại trận chung kết với Italy. Với 2 chức vô địch và 2 bàn thắng trong 2 trận chung kết liên tiếp, Torres xếp ở vị trí thứ 8 trong danh sách những cầu thủ vĩ đại nhất Euro. 9. Gerd Müller, Tây Đức. Gerd Müller là chìa khóa của Tây Đức tại vòng loại Euro 1972. Từ khi chính thức có mặt tại giải đấu,
vô dụng bóng ghi 4 bàn chỉ sau 2 trận để giúp đội tuyển vô địch. 2 năm sau, Müller tiếp tục ghi bàn trong trận chung kết giữa Tây Đức và Hà Lan, qua đó giành chức vô địch chung kết World Cup 1974. Tới giờ, Gerd Müller vẫn là cầu thủ duy nhất từng ghi bàn trong cả chung kết World Cup lẫn chung kết Euro. 10. Peter Schmeichel, Đan Mạch. Đan Mạch bước vào Euro 92 với tư cách đội đồng thế cho Yugoslavia bởi xung đột chính trị và phần còn lại là lịch sử. Đoàn quân của huấn luyện viên Richard Müller Nielsen càn quét mọi đối thủ trên đường tới trận chung kết trước khi hạ gục Đức 2-0 để giành ngôi vô địch. Bên cạnh người hùng Henrik Larsson trên hàng công, dấu ấn còn lại chắc chắn phải thuộc về thủ môn Peter Schmeichel. Cựu cầu thủ Ma cũng có vô số pha cứu thua quan trọng, cản phá quả penalty từ Marco van Basten tại bán kết để giúp đội góp mặt tại trận đấu cuối cùng. Trong trận chung kết, Peter Schmeichel xuất sắc giữ sạch lưới trước họng súng của hàng loạt hào thủ tuyển Đức như Stefan Effenberg và Jürgen Klinsmann. Iraq, Việt Nam vượt khó ở Basra. Tuyển Việt Nam hy vọng sẽ giành được kết quả tốt ngay tại sân Basra của Iraq và chờ đợi tỷ số bất lợi ở trận đấu giữa Indonesia và Philippines để giành tấm vé đi tiếp vào vòng loại thứ 3 World Cup 2026 khu vực châu Á. Tuyển Iraq đang dẫn đầu bảng F với 15 điểm. Họ là một trong 4 đội có thành tích toàn thắng tại vòng loại World Cup bên cạnh Nhật Bản, UAE và Australia. Sau 5 vòng đấu, tuyển Iraq đã ghi tổng cộng được 14 bàn thắng và chỉ để thủng lưới đúng một bàn. Đáng chú ý, họ có tới 4 trận giữ sạch lưới. Trong khi đó, tuyển Việt Nam đứng thứ 3 tại bảng F với 6 điểm. Đội ghi được 5 bàn thắng nhưng để thủng lưới 7 bàn. Trong 5 trận đã qua, tuyển Việt Nam chỉ có đúng một trận giữ sạch lưới. Tuyển Việt Nam có được 6 điểm nhưng hiệu số là âm 2, trong khi Indonesia có 10 điểm cũng với hiệu số âm 2. Về lý thuyết, thầy trò huấn luyện viên Kim Sang-sik vẫn còn cơ hội đi tiếp vào vòng loại thứ 3 World Cup 2026 nếu kết quả lượt đấu cuối cùng có lợi. Tuyển Việt Nam sẽ đi tiếp nếu thắng Iraq trên sân khách ở lượt trận cuối, còn Indonesia không thể có trọn vẹn 3 điểm trước Philippines. Khi đó, tuyển Việt Nam sẽ có trong tay 9 điểm, còn điểm số tối đa mà Indonesia giành được sau vòng loại thứ 2 là 8. Trong trường hợp đội bóng của huấn luyện viên Kim Sang-sik hòa Iraq, còn Indonesia thua Philippines, khi ấy Việt Nam cũng giành vé đi tiếp. Do Việt Nam và Indonesia có cùng 7 điểm nhưng tuyển Việt Nam xếp trên nhờ có hiệu số bàn thắng tốt hơn. Hiện hiệu số phụ của tuyển Việt Nam và Indonesia cùng là âm 2, còn do Indonesia thu nên ít nhất hiệu số sẽ là âm 3 trong trường hợp hai đội bằng điểm. Theo quy định của FIFA, yếu tố đầu tiên để xếp hạng là hiệu số phụ, sau đó mới tính đến thành tích đối đầu. Trận đấu giữa tuyển Iraq và Việt Nam sẽ diễn ra lúc 1 giờ ngày 12 tháng 6 tại sân Basra. Đây là sân bóng có sức chứa hơn 65.000 khán giả. Đây là sân nhà của tuyển Iraq trong những năm gần đây. Tại Basra, tuyển Iraq có thành tích rất tốt khi đội thắng 4 trên 5 trận để vô địch Cúp Vùng Vịnh năm 2023. Tại vòng loại World Cup 2026, tuyển Iraq cũng đã thắng tuyển Indonesia 5-1 và vượt qua tuyển Philippines 1-0 tại sân Basra. Đây là trận đấu hứa hẹn rất nhiều khó khăn cho tuyển Việt Nam. Theo lịch, ở lượt trận thứ 6, tuyển Việt Nam làm khách trên sân Iraq, còn Indonesia tiếp Philippines trên sân nhà. Tuyển Indonesia sẽ gặp Philippines lúc 19 giờ 30 ngày 11 tháng 6, còn trận Iraq gặp Việt Nam sẽ diễn ra lúc 1 giờ ngày 12 tháng 6 theo giờ Việt Nam. Hy vọng giành quyền vào vòng loại thứ 3 World Cup 2026 khu vực châu Á là mong manh. Nhưng dẫu rất khó khăn, song thầy trò huấn luyện viên Kim Sang-sik quyết vượt qua thử thách trên sân Basra của đội tuyển Iraq. Chúng tôi kém Indonesia 1 điểm. Trận gặp Iraq rất quan trọng và khó khăn khi phải đá trên sân khách. Chúng tôi vẫn còn cơ hội. Hy vọng Việt Nam sẽ giành kết quả tốt trước Iraq và chờ đợi kết quả từ cuộc so tài của Philippines với Indonesia. Cơ hội là 50-50, tiền đạo Nguyễn Tiến Linh.